Mình vừa tham quan một cái căn nhà theo kiến trúc Nhật Bản ở trên Đạm Thủy này. Đây là một trong những căn nhà có dấu mốc lịch sử, một trong những nơi được cung cấp nước sạch, nước máy đầu tiên ở Đài Loan, được xây dựng bởi một người Nhật và nó được xem như là một cái cột mốc lịch sử của đất nước Đài Loan. Hồi xưa thì Đài Loan bị Nhật Bản chiếm đóng tới 50 năm lận. Các bạn có thể thấy ẩm thực nè, văn hóa, rất nhiều thứ về kiến trúc nữa bị ảnh hưởng bởi Nhật Bản 50 năm. Thì nhưng mà người Đài Loan họ sẽ không có ghét người Nhật giống như là người Hàn Quốc ghét người Nhật đâu. Họ vẫn cuồng đồ ăn Nhật, vẫn cuồng kiến trúc Nhật và họ mang cái văn hóa Nhật đó để họ giao thoa và biến thành cái văn hóa Đài Loan của riêng họ. Trong căn nhà này thì cũng khá là đơn sơ thôi, không có gì quá đặc biệt. Bây giờ mình sẽ đi tiếp qua bên kia để mà ăn một cái món ăn rất là nổi tiếng ở đây, đó là đậu hũ dùng với lại miến. Hy vọng là sẽ đến kịp trước khi trời tối. Đây là cái tiệm đậu hũ dồn miến mà mình nói lúc nãy đây. Đang có khách ở trong đó. Wow. Những miếng đậu hũ bọc miếng được hấp ở trong cái xưởng lúc nào nó cũng sẽ nóng hổi như vậy. Và chan một loại nước dùng lên trên. Sau đó sẽ chan một loại tương ớt. Rồi, vậy là xong rồi. Xí. Mình đã đến cái quán mà bán món đậu hũ dùng với miến rất là nổi tiếng ở Đạm Thủy. Và mình có kêu một phần ở đây, 40 đồng cho phần này. Và rất là thơm mùi tương ớt. Hồi nãy mình kêu phần này là phần cay, cho nên họ có chan một cái loại tương ớt lên trên. Các bạn có thấy không này? Rất là thơm mùi ớt nha. Nghe mùi có vẻ là khá cay. Cái sốt ớt này vừa cay vừa ngọt. Để mình dở lên cho các bạn xem nha. Có một miếng đậu hũ được dồn chả ở trong. Và chính giữa miếng đậu hũ này chính là cái phần miến. Đây là món ăn rất là nổi tiếng ở Đạm Thủy. Mình sẽ tách cái này ra. Đấy, giống như ở Việt Nam mình thì sẽ có cái đậu hũ dồn với thịt bằm. Nhưng mà ở đây thì là đậu hũ dồn với chả để mà che bên ngoài. Còn chính giữa sẽ là miến, rất nhiều miến. Khi ăn thì mình cứ tách ra thôi. Mọi người thấy không? Miến ở đây, chả bên ngoài và đậu hũ. Mình có thể gấp cái miếng này chung với cái nước dùng này ăn. Mình sẽ thử cái phần miến trước nha. Vì cái đậu hũ này luôn luôn được hấp nóng cho nên cái miếng ở trong nó cũng rất là nóng. Cái miếng nó được nêm vừa ăn rồi. Nó được thấm cái vị của đậu hũ và cái vị của chả cá. Nó dùng khá ngọt, hơi cay nhẹ. Món này thì mình nghĩ cái đặc biệt nhất của nó là do cái cách làm á. Dồn miếng vào trong cái đậu hũ như vậy. Xong rồi khi ăn mình phải tách ra rồi lấy miếng đó ăn giống như là một món nước bình thường thôi. Đặc biệt là phần chả cá họ dùng để hàn cái miếng đậu hũ lại. Mình sẽ ăn thử chả cá để xem ra sao. Cái phần chả bọc bên ngoài á, nó giống như một loại chả cua vậy đó. Nó hơi bột một xíu. Và có thể họ trộn vào trong đây một xíu trứng và một xíu đậu hũ. Mình sẽ xé thử miếng đậu hũ này ra. Toàn bộ trong cái đậu hũ này đều là miếng hết. Đậu hũ thì khá là bình thường giống như những đậu hũ khác mà mình hay ăn. Món này thú vị không? Nếu mà bỏ luôn cái phần mà chả này ra thì giống như là một món miếng chay. Mình rất là thích cái mùi tương ớt ở đây, rất là nồng, làm cho mình liên tưởng đến cái món tương ớt mà ăn phở ở ngoài Hà Nội á. Nhưng mà cái vị của nó thì khá ngọt. Nóng quá. Nước dùng nóng, miếng thì nóng và thấm cái vị của đậu hũ. Không liên quan gì tới cái không khí biển ngoài kia hết, nhưng mà cũng rất là thú vị để mà thử. Mình có kêu thêm một cái món thứ hai ở đây. Món này là một cái món khá là đặc biệt, đó là chả cá bọc thịt heo ở bên trong. Mọi người có thể nhìn thấy này. Có 3 viên chả cá, phần này là 30 đồng.
Mấy viên chả cá này cũng khá lớn ha, lớn gấp 3-4 lần chả cá ở Việt Nam mình. Và mình sẽ ăn thử cái viên này cho mọi người xem. Điều đặc biệt là ở phía bên trong viên chả cá này nó có cái phần nhân thịt heo nữa. Nước dùng khá là có cái màu đục và có một xíu cái rau cần ở bên trên. Đây, miếng chả cá mọi người có thể thấy nó sẽ bự khoảng gấp đôi, gấp 3 cái miếng chả cá ở Việt Nam mình. Ui, hơi nóng. Chả cá rất là giòn. Bên ngoài thì thơm chả cá nhưng mà ở chính giữa lại thơm và ngọt cái vị thịt heo, mọi người có thể thấy này. Đây là cái nhân thịt heo ở chính giữa. Cái món này lạ ha. Cái nước súp thì rất là thanh, nóng, thơm mùi củ cải. Đây cũng là một trong những cái món mà được rất là nhiều người lựa chọn ở quán này. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp đồ ăn của mình đây. Xong rồi mình lại đi ra cái khu chợ đêm ở khu Đạm Thủy này để xem còn gì ăn nữa hay không. Mọi người chờ mình xíu nha. Trời tối thui rồi. Ở khu vực Đạm Thủy này có một nơi rất dễ thương là có mấy bức tranh tường, mấy bức tranh ở trên mấy cầu thang. Và có mấy em mèo nữa. Meo meo meo. Meo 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 meo. Meo meo meo. Meo meo meo. Rồi xong tụi nó bỏ chạy hết. Meo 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 meo. Meo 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 meo. Meo meo meo. Rồi xong, không còn một con nữa hết. Nó còn rừ rừ mình nữa chứ. Đây, nếu bạn nào mà đi vào ban ngày á thì sẽ thấy được cái con đường này. Đẹp không? Giống như một dòng suối vậy đó. Để mình xuống kia đi ngược lại. Hai con mèo kia đang nhìn mình. Tụi bay nhìn cái gì? Đây. Meo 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 meo. Trốn đi không còn một bóng dáng luôn. Nếu mà đi vào ban ngày sẽ đẹp hơn. Đây là con gấu trúc, con hươu cao cổ. Đứng ở đây nè, nó thành một bức tranh luôn nè, ghép lại. Đó, hươu cao cổ, con khỉ đột. Này. Con voi, con chim các thể loại. Nó kiểu như là một loại tranh 3D ha. Các bạn phải đứng cho nó khớp mấy cái bậc thang với nhau thì nó sẽ thành hình. Còn ví dụ đứng nghiêng qua như vậy thì nó sẽ bị gãy mất nè. Đấy. Chơi cái này mệt quá. Đấy, bây giờ là một cái con đường đi xuống cái lốc nước kia. Nguyên một bức tường bên kia cũng là những cái tranh vẽ. Tranh ở đây có một điều đặc biệt, ở trên nhìn xuống là một hình khác, mà ở dưới nhìn lên thì các bạn sẽ thấy một hình khác. Ở đây này, mọi người hãy thấy là nó thành hình một cái nhà gì nè. Đó. Khúc trên đây nó sẽ sáng và dễ thấy hơn. 2, 3. Thấy chưa? Nó là một cái nhà màu đỏ. Ban ngày chiều chiều ra đây mà chụp hình cũng rất là đẹp. Nhưng mà khá tiếc là bây giờ trời đã tối, mình lo ăn quá mình không có kịp ra đây. Bây giờ mình sẽ đi ra tiếp cái khu chợ đêm ngoài kia, còn đang rất là nhộn nhịp và rất nhiều người qua lại ở đó. Bây giờ trời cũng khá là tối rồi, khoảng 6-7 giờ rồi, nhưng mà mọi người đi vẫn rất là đông, càng về khuya càng đông hơn. Với lại hôm nay là thứ Bảy cuối tuần nữa, cho nên gia đình nè, bạn bè mọi người thường hẹn ra nhau ra chợ đêm để mà ăn uống chơi bời. Giờ mình sẽ đi dạo lên trên kia, có một số quán đồ ăn truyền thống rất là nổi tiếng ở khu này. Chả cá đang đông nè. Phía trước mặt mình đây là một cái quầy bán món trứng sắt. Trứng sắt là một món ăn truyền thống của người Đài Loan và nó rất là nổi tiếng ở Đạm Thủy. Trứng sắt thông thường sẽ được làm từ trứng bồ câu này, trứng chim cút nè, hoặc trứng gà, trứng vịt. Các bạn thấy nó có màu đen đặc trưng người ta đang treo ở trên quầy không? Mình sẽ mua một bịch trứng sắt và ăn. Tiệm này khá là nổi tiếng hồi xưa tới giờ, nhưng bây giờ thì cũng kiểu bị người ta chê vì khá là chảnh nếu mà đông khách. Mình sẽ mua cái hộp ở bên ngoài đây. Bên cạnh tiệm bán trứng sắt
là một tiệm bán bánh bông lon. Ủa lộn, cô kêu làm mình hết hồn. Bên cạnh tiệm bán trứng sắt là một tiệm bán bánh bông lan phô mai Đài Loan, cũng siêu chảnh luôn. Trong đây nè, có truyền thống mấy chục năm bán rồi. Và bây giờ họ rất là đông khách, mọi người có thể thấy xếp hàng một hàng dài. Và đặc biệt cũng rất là chảnh. Các bạn sẽ không bao giờ thấy cái cô nhân viên này cười đâu. Nhưng mà bánh bông lan Đài Loan ở đây được mọi người khen rất là ngon. Bánh sẽ được ra lò liên tục. Rất là thơm mùi trứng. Wow. Wow, thơm quá. Ôm chua mà luôn. Mọi người sẽ thấy khói ở bên trong bốc lên. Mình rất là muốn chia sẻ cái mùi thơm bây giờ cho mọi người, nhưng mà chắc YouTube nó không có chức năng chia sẻ mùi thơm đâu. Rất là thơm mùi trứng và mùi bánh nướng. Ở chính giữa bánh là phần nhân phô mai. Một bên là có nhân phô mai, một bên là nhân bình thường. Mình vừa mua 6 cái trứng gà sắt ở một cái tiệm rất là nổi tiếng ở khu vực này. Ở đây có bán cả trứng bồ câu sắt nè, trứng cút sắt nè, trứng gà sắt nè. Trứng sắt là một trong những cái món rất là truyền thống của người Đài Loan và nó bắt nguồn từ cái khu vực Đạm Thủy này. Cái quán bên cạnh mình vừa mới mua là cái quán rất là nổi tiếng ở đây. Hồi xưa thì người ta bảo nó ngon lắm, bây giờ thì nó đỡ ngon hơn xíu rồi. Nhưng mà tôi thấy ai đến Đạm Thủy du lịch cũng đều ghé đây ăn hết. Có chê thì chê nhưng mà người ta vẫn cứ ghé vào đây để mà mua trứng sắt ăn. Cái trứng sắt bình thường bên ngoài nhìn y chang viên sô-cô-la luôn, đen thùi lùi và có màu nâu đậm. Mình đã bảo đen thùi lùi mà còn có màu nâu đậm, nó hơi mâu thuẫn á. Nhưng cái màu của nó sẽ là màu nâu đậm giống như sô-cô-la. Và nó có mùi của xì dầu. Cái cách làm ra cái món trứng sắt này cũng rất là đặc biệt. Họ sẽ nấu ở trong nước xì dầu á, và với một số nguyên liệu bí truyền khác. Nấu trong nước xì dầu trong vòng khoảng 5 cho tới 7 ngày để cho cái trứng nó chuyển sang màu nâu đen như vậy. Và người ta còn quan niệm là cái trứng càng có màu đen càng đậm thì nó càng ngon. Cái phần lòng trắng nó biến thành màu nâu và nó khá là dai. Dai giống như là mình nấu cái món thịt kho hột vịt mà mình hâm đi hâm lại 4-5 lần, 5-6 lần vậy đó. Do nấu lâu á cho nên cái phần lòng trắng nó teo lại, nó dai hơn. Và cái phần lòng đỏ nè, nó chiếm phần lớn cái trứng luôn, khá là bùi. Cả cái trứng nó vẫn thơm nồng cái mùi của xì dầu. Ăn món này mình lại nhớ tới cái món mà trong siêu thị bây giờ hay có cái món trứng kho á, người ta bán đóng hộp sẵn ở trong những cái siêu thị ở Việt Nam mình á. Cái vị cũng gần giống như vậy nè. Bạn nào mà có đến Đạm Thủy á thì có thể ghé đây mua một cái hộp trứng sắt như vậy. 100 đồng Đài Loan một hộp như vậy, khá là đắt ha, 70 mấy ngàn lận. Ăn thử thôi và có thể mua về làm quà, là một trong những cái món đặc sản đặc trưng của Đài Loan. Bây giờ thì mình còn khoe thêm một cái nữa. Mình để ké bên này. Bên cạnh cái quán trứng sắt là cái quán bán bánh bông lan Đài Loan khá là nổi tiếng. Người ta xếp hàng một dài luôn. Và cái quán này cũng giống như cái quán trứng sắt, là kiểu như là hồi xưa rất ngon và rất nổi tiếng, nhưng mà sau này đông khách quá trở nên chảnh hơn. Và nhiều người bảo là chất lượng nó có phần nào đó giảm sút. Người ta cũng nói như vậy thôi, nhưng mà người ta vẫn xếp hàng mua ào ào. Ở đây là mình mua một cái bánh bông lan Đài Loan nhân phô mai.
chỉ có 100 đồng một cái, là 70 mấy ngàn đồng một cái, rẻ hơn ở Việt Nam rất nhiều. Mình sẽ mua ở đây để mình mang về khách sạn ăn, chứ một mình không thể nào ăn hết cái này trong một lúc được. Giờ ăn thử một miếng lúc còn nóng xem nó ra sao đã. Lớp vỏ bên ngoài nó sẽ hơi cứng một xíu và ở trong khá là mềm. Và mình sẽ xé thử một miếng nha. Đây, mềm xèo luôn. Ở bên ngoài này nó sẽ hơi xốp. Và khi mình ăn vào miệng nó sẽ tan ngay trong miệng. Mùi trứng rất là thơm, không hề có vị tanh của trứng gà. Mình sẽ bóc thử một phần dính lớp phô mai xem sao. Phô mai mặn mặn, khá là béo. Bánh thì sẽ hơi ngọt, phô mai thì mặn mặn, hai cái ăn vào với nhau á nó sẽ đỡ ngán hơn rất là nhiều. Mình rất là thích cái lớp vỏ bánh ở đây nha. Lớp vỏ bánh lúc nào nó cũng sẽ hơi cứng cứng và rất là xốp, và nó rất là tan. Ăn vào nó sẽ tan được trong miệng luôn á. Cái bánh này nó ngon hơn cái bánh ở Việt Nam rất là nhiều. Ở Việt Nam mình vẫn có cái thương hiệu này, họ nhượng quyền mang về, nhưng mà mình ăn thử rồi thấy nó không ngon bằng. Mình không biết có thể là do cái nguyên liệu nhập khẩu về không đảm bảo được cái độ ngon 100%, hay là do cái cách chế biến, hay là sau đó. Nhưng mà khi ăn ở Việt Nam mình không bao giờ có cảm giác mà nó ngon như vậy cả. Bạn nào mà có qua Đài Loan thì nhớ ăn thử bánh bông lan phô mai Đài Loan, một trong những cái món ăn đặc sản mà rất là được nhiều người Việt Nam mình ưa chuộng bên này. Giờ mình sẽ để dành cái này đem vào khách sạn, tối vừa ăn vừa nằm xem tivi. Mà hiện ra tivi khách sạn đâu có xem được. Tối vừa ăn vừa cầm điện thoại xem YouTube. Trà sữa. Ở đây mình thấy có dâu ngào đường nè, kẹo hồ lô nè, táo ngào đường nè, kẹo mè đen. Ở Việt Nam mình hay gọi là kẹo lợn cước chuột á. Một món rất là quen thuộc trong ngày Tết. Ở đây có một khu trưng bày những cái con vật bị biến dị, đột biến á. Thì thấy mọi người vào xem rất là đông. Và phía trước họ có trưng bày nè. Có trưng bày một cái con rùa nhìn rất là đặc biệt. Cái mai rất là lạ này so với cái rùa bình thường. Trong kia thì có một cái trưng bày một cái bào thai của con gì đó nhìn. Nói chung á, ở đây họ có để hình ở trên đây nè. Những con vật mà bị khổng lồ quá này, hoặc là hai đầu nè, hoặc là hơi quái dị, họ sẽ trưng bày trong này. Mình sẽ mua vé và vào trong đó xem thử xem sao. Ở phía trước họ treo cái gì nhìn ghê quá. Cái đó chắc là một cái xúc xích khổng lồ. Vé là 89 đồng một người. Ôi đang khuyến mãi 150 đồng, còn 89 đồng. Cái này là cái phần ấy của con cá voi. Xong rồi họ làm, họ treo lên đây đó. Ghê. Không thể tin được. Ở đây là một con cuốn chiếu khổng lồ. Họ đang cho nó ăn cái gì vậy trời? Hình như một lát táo hay một lát trái cây gì đó. Và một cái miếng thức ăn cho chó thì phải. Lần đầu tiên, có một con ếch màu xanh lá cây ở bên đây nữa. Mập hù lù và tròn vo. Ôi vào trong đây thấy. Ôi bé kia đang đội một cái một con mực khổng lồ. Đây là tiêu bản của nó. Đây là con mực thật đó. Họ ngâm trong cái nước bảo quản. Cái mũ hình ấy. Rùa. Trái dừa hả? Ôi trái dừa hình xấu lắm nè. Cái này là một cái giống dừa gì đó rất đặc biệt. Ở đây có ghi nè, có hình của thằng nhóc này đang cầm cái trái dừa này. Dừa gì mà xấu vậy trời. Còn đây là một con rùa. Con rùa hai đầu và có tới 6 cái chân. Nó đã chết rồi và người ta đang ngâm trong cái chất bảo quản. Hồi xưa nó còn sống nè, người ta có để hình nó ở dưới nè. Bên đây có một con bạch xà, một con rắn màu trắng. Mắt nó màu hồng luôn. Ồ. Chào em rắn.
Anh biết là em sẽ không bao giờ cắn được anh. Anh không sợ gì em đâu. Người ta còn bỏ cả tiền xu và xin xăm, xin đồ ở đây nữa. Đúng nghĩa mê tín dị đoan luôn á. Bên đây xin giới thiệu với các bạn, đây là cái quần trinh tiết. Anh nào mà muốn anh nào mà muốn vợ của mình không ngoại tình hoặc là không lén phén với ai, hãy mua cái này về tặng cho vợ. Còn đây là cái bảng để mấy đứa bé này đóng giả tù nhân chụp hình trước khi vào trại. Cái này chắc là cái tượng giả thôi. Có khi nào người ta treo đầu dê bán thịt chó không trời? Ngoài kia mình thấy có nhiều con lạ lắm mà. Trong đây thấy mấy con này bình thường quá, không có gì đặc biệt. Đây là hai cái ngà voi. Đây là gì vậy trời? Cái này mình không biết là có thật hay không nữa. Nói chung trong đây mình thấy nó giống như một cái nơi tả bí lù á. Có mấy cái xàm xí này nữa nè. Bạn có thể vào đây ngồi để mà chụp hình. Còn đây là mình có thể vào trong đây mình lú cái đầu ra ngoài cái chỗ bồn tiểu này. Thật là biến thái. Đây gọi là khu bảo tàng mang tên biến thái. Không thấy họ trưng bày loạn xạ ngầu hết. Một cái con tôm khổng lồ. Họ có để cái hình đây. Ơi, hồi nãy mình có thấy một cái quần trinh tiết của phụ nữ, còn đây là cái quần trinh tiết của đàn ông nè. Cái này dành cho mấy chị em phụ nữ muốn tặng cho chồng hay cho người yêu của mình thì có thể mua cái này về tặng. Khá là độc đáo và khác biệt, nhưng mà cũng khá là khổng lồ á. Ở đây có một em Tiểu Cường, một em dáng xinh đẹp, 3 em lận. Em hãy nhúc nhích cho mọi người biết rằng em còn sống. Nhúc nhích đi em. Đấy, cái râu nó vẫn nhúc nhích kìa. Mập thù lù luôn. Ở đây họ có trưng bày một cái vật mà kiểu hành hạ người phụ nữ hồi xưa. Mấy người phụ nữ mà bị kiểu như tội mà nói chung là một số cái tội mà liên quan tới trinh tiết gì đó sẽ được đưa lên ngồi trên con ngựa mà nó có gắn cái đai này để mà ngồi lên trên đó và đi tới khi nào chết thì thôi. Trong phim hồi xưa, phim cổ trang mình thấy cái này rất là nhiều lần. Đây là lần đầu tiên mình trực tiếp nhìn thấy cái này. Ghê quá ha. Tưởng tượng thôi là đã thấy sợ rồi. Ở đây họ trưng bày luôn con robot. Còn đây là mấy cái đồ trong phim 52 sắc thái. Đây là cái đồ để mà đốt thay này xong ịn như người cho nó đau nè. Còn cái này là cái gãy lưng nè. Đây là bà Mona Lisa 23 biến ra con ma. Thấy chưa? Ôi thật là bất ngờ. Đây là chị Mozalina. Và đây là con ma. Ở phía dưới chị chị ma thì sẽ có một con dấu. Bạn nào mà đi Đài Loan như bữa hổm mình nói, ở những nơi nổi tiếng sẽ có những cái con dấu về để mình đóng mộc vào để làm kỷ niệm. Ở đây cũng có những con dấu như vậy, giống như đi sưu tầm dấu vậy đó ha. Tạm biệt chị đừng nhìn em nữa, ghê quá. Nó đang cắn nhỏ cái hột ốc chó rồi nó ăn kìa. Rồi xong rớt. Thật là ngu ngốc. Ở đây còn có trưng bày luôn cả tờ tiền 100 tỷ đô la của đất nước Zimbabwe nè. Tôi đã bảo rồi mà, trong đây là một cái bảo tàng tập bí lù. Tất cả những thứ gì linh tinh lang tan mọi người có thể đem vào đây trưng bày hết luôn. Không thể tin được. Đây là một con rùa lai con cá sấu. Nhìn cái lưng của nó kìa mọi người. Và nó bự lắm nha. Chị này đang thay nước cho nó. Bây giờ cũng khá là tối rồi, mình sẽ lên lại tàu điện và quay trở lại Đài Bắc. Nếu mà còn thời gian thì có thể ghé ngang chợ đêm Sĩ Lâm để mà chơi tiếp nữa. Hẹn gặp lại mọi người vào tập sau nha. Bye bye. Mấy người xung quanh đây đang nhìn mình quá trời.
Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.